Kho sách nói tiếp tục giới thiệu đến các bạn nội dung của chương 3, kiểm nghiệm lâm sàng đối với bệnh tiểu đường. 44. Đường trong máu được duy trì ổn định bằng cách nào? Hàm lượng đường trong máu của người bình thường được điều tiết bằng hệ thống thần kinh cơ thể và các hóc-môn do tuyến nội tiết tiết ra. Cho dù khi đói hay khi no thì mức đường huyết vẫn được duy trì ổn định trong phạm vi từ 3,6 đến 5,8 mmol trên lít, tức 65 đến 100 mg%. Kết quả nghiên cứu cho thấy các nhân tố gây ra tăng hàm lượng đường trong máu chủ yếu gồm glucagon, adrenaline, cortisol, somatotrophin và hưng phấn thần kinh giao cảm. Xu thế ngược chiều, tức là giảm hàm lượng đường trong máu, thì chủ yếu do insulin, hoạt động thể lực. Trong trường hợp bình thường thì nhân tố giữa hai mặt này đối lập với nhau một cách tương đối, chế ngự lẫn nhau. Dưới tác động của hệ thần kinh, nó được duy trì thế cân bằng, nghĩa là hàm lượng đường huyết ở trong phạm vi bình thường. Sau khi ăn thì đường huyết của người bình thường tăng cao. Trong tình hình đó thì hệ thần kinh chỉ huy cho insulin được tiết ra nhiều hơn. Insulin một mặt khống chế sự phân giải glucogen, thúc đẩy đường trong máu chuyển hóa thành glucogen tích trữ vào gan, mặt khác thúc đẩy đường trong máu thẩm thấu vào cơ bắp, vào các tổ chức mỡ để sử dụng. Như vậy sẽ giữ được sau bữa ăn hàm lượng đường trong máu vẫn không đến nỗi lên quá cao. Ngoài ra, khi bụng đói bụng rỗng thì sự tiết insulin sẽ giảm thiểu, còn tiết glucagon lại tăng mạnh để thúc đẩy glucogen gan phân giải. Còn protein và lipid được chuyển hóa thành đường gluco, làm cho hàm lượng đường trong máu tăng lên. Đồng thời, tiết somatotropin cũng tăng mạnh nhằm chống trả insulin, ức chế việc sử dụng đường trong máu của các tổ chức tế bào trong cơ thể. Đó là cách đảm bảo nhu cầu về đường trong máu của các tổ chức não. Còn nhiệt lượng và năng lượng cần thiết cho các bộ phận khác của cơ thể thì chủ yếu dựa vào nguồn cung ứng từ phân giải mỡ. Như vậy, khi cơ thể ở tình trạng đói hoặc bụng rỗng, do tiết chất đối kháng insulin được tăng cường, nên hàm lượng đường trong máu vẫn không đến nỗi bị giảm sút nhiều. 45. Khi hóa nghiệm đường trong máu cần chú ý những vấn đề gì? Đối với bệnh nhân tiểu đường, để theo dõi bệnh tình thì phải thường xuyên hóa nghiệm đường trong máu và đường trong nước tiểu để kết hợp với việc điều trị. Có như vậy thì việc điều chỉnh thuốc mới sát đúng với diễn biến của bệnh tật nhằm khống chế tốt bệnh tình. Do mức hàm lượng đường trong máu bị tác động bởi khá nhiều yếu tố, do vậy khi hóa nghiệm đường trong máu phải chú ý đầy đủ. Nếu không thì sẽ ảnh hưởng tới kết quả hóa nghiệm, đưa đến chẩn đoán sai, chữa trị không hiệu quả. Khi hóa nghiệm đường huyết trong tình trạng bụng đói thì tốt nhất là lấy máu trước khi ăn bữa sáng. Thời gian lấy máu không nên quá muộn, bởi vì vào buổi sáng sớm thì trong cơ thể sẽ tăng cường tiết ra các kháng thể insulin, ví dụ adrenaline, somatotropin, cortisol. Nếu để thời gian đói kéo dài quá lâu thì việc giải phóng glucogen có thể làm cho đường huyết tăng, ảnh hưởng tới chỉ số hàm lượng đường trong máu khi bụng đói. Như vậy, thời gian lấy mẫu máu hóa nghiệm đường huyết bụng đói tốt nhất là từ 6 giờ đến 8 giờ sáng. Ngoài ra, trước khi lấy mẫu máu, bệnh nhân cần tránh hoạt động mạnh, tâm trạng cần ổn định, tránh gây tăng cao kháng thể insulin, ảnh hưởng tới kết quả hóa nghiệm. Hơn nữa, trước khi lấy mẫu máu một tuần, cần dừng uống các loại thuốc có khả năng làm cho nồng độ đường huyết tăng cao, ví dụ thuốc uống tránh thai, prednisone, statin, nicotinic acid để tránh ảnh hưởng tới kết quả hóa nghiệm. 46. Kiểm nghiệm đường trong máu có ý nghĩa gì? Cách dựa vào đường trong máu để phân tích bệnh tình ra sao? Ở người bình thường, trong vòng 24 giờ một ngày, dưới sự điều tiết của hệ thống thần kinh và các hormone nội tiết, thì hàm lượng đường trong máu thay đổi một cách có quy luật trong phạm vi cho phép, phù hợp với trạng thái sinh lý của cơ thể. Khi mắc bệnh tiểu đường, do tình hình insulin được tiết ra còn xa mới đáp ứng đủ nhu cầu làm cho hàm lượng đường huyết tăng cao. 24 giờ trong ngày, sự biến đổi của hàm lượng đường huyết khác với người khỏe mạnh. Người bệnh tiểu đường dạng phụ thuộc insulin khi đói bụng có thể mức đường huyết bình thường, nhưng ăn vào sẽ lập tức tăng cao, đỉnh cao của nó vượt quá mức cho phép. Thời gian duy trì đỉnh cao lại tương đối lâu, còn thời gian hồi phục trở lại trạng thái bình thường lại chậm. Đối với người nghi ngờ mắc bệnh tiểu đường hoặc đã xác định bệnh tiểu đường, căn cứ vào kết quả hóa nghiệm đường huyết để xác định có mắc bệnh hay không mắc bệnh và mắc bệnh ở mức độ nào. Hiện nay, khá nhiều bệnh viện ở Trung Quốc áp dụng rộng rãi phương pháp hóa nghiệm đường huyết oxidase gluco. Ở người bình thường thì hàm lượng đường huyết khi bụng đói là 3,89 đến 6,12 mmol trên lít, tức 70 đến 110 mg%. Nếu vượt quá chỉ số này thì coi là hàm lượng đường huyết tăng cao. Nếu khi bụng đói mà hàm lượng đường huyết dao động trong khoảng 0,2 đến 11,2 mmol trên lít, tức 110 đến 200 mg%, chứng tỏ rằng chức năng tiết insulin còn chấp nhận được, nghĩa là lượng insulin được tiết ra không thấp hơn mức bình thường quá 4%. Nếu khi bụng đói mà hàm lượng đường huyết từ 11,2 mmol trên lít, tức
200mg% trở lên, chứng tỏ rằng chức năng tiết insulin quá kém. Bệnh nhân như vậy phải tiến hành điều trị chủ yếu bằng insulin. 47. Chỉ số bình thường hàm lượng đường huyết là bao nhiêu? Nó có ý nghĩa gì về mặt lâm sàng? Ở người bình thường, khi bụng đói và sau bữa ăn 2 giờ, chỉ số hàm lượng đường huyết nên thấp dưới 6,2 mmol trên lít, tức 110 mg%. Kiểm nghiệm bằng phương pháp oxidase glucose. Nếu khi bụng đói mà chỉ số hàm lượng đường huyết vượt quá 7,84 mmol trên lít, tức 140 mg%, hoặc sau khi ăn 2 tiếng, chỉ số hàm lượng đường huyết vượt quá 11,2 mmol trên lít, tức 200 mg%, thì trong lâm sàng có thể chẩn đoán là mắc bệnh tiểu đường. 48. Hàm lượng đường trong máu cao thì nguy hại đến người bị tiểu đường ra sao? Khi mắc bệnh tiểu đường do insulin tiết ra tương đối thiếu hoặc tuyệt đối thiếu, làm cho hàm lượng đường trong máu rơi vào tình trạng mất điều tiết. Nói chung, người bệnh ở trạng thái tăng đường huyết làm cho quá trình chuyển hóa đường protein mở trong cơ thể không được kiểm soát. Phát sinh triệu chứng xơ cứng động mạch và mạch máu nhỏ cùng với bệnh tiểu đường. Tăng đường huyết có thể gây ra lợi tiểu mang tính chất thẩm thấu, còn hậu quả của đi đáy nhiều là làm thất thoát chất điện giải trong cơ thể. Khi hàm lượng đường huyết quá cao sẽ dẫn đến tình trạng tế bào não mất nước gây hôn mê. Nếu tình trạng tăng đường huyết kéo dài sẽ liên tục kích thích vào tế bào tuyến tụy, làm cho chức năng tụy suy kiệt, lượng insulin tiết ra bị giảm thiểu. Hậu quả là bệnh tiểu đường ngày càng nặng thêm. Kết quả nghiên cứu mới đây nhất còn cho thấy tăng đường huyết còn gây ra triệu chứng hàm lượng insulin trong máu tăng cao. Trong các trường hợp xơ phữa động mạch thì đây cũng là nguyên nhân gián tiếp hoặc trực tiếp gây bệnh. 49. Vì sao khi người bệnh tiểu đường ăn sáng lại khó khống chế đường trong máu? Sau khi người bệnh tiểu đường ăn thì đường huyết sẽ nhanh chóng tăng cao, trong khi đó thì insulin tiết ra lại không đủ và lại tiết chậm sau cao trào, nên nó không thể phát huy tác dụng giảm bớt hàm lượng trong máu như bình thường được. Hơn nữa, sau khi ăn sáng thì việc tiết ra một số hormone gây tăng đường huyết lại đạt đến cao trào, nên làm cho hiện tượng tăng đường huyết ngày càng trở nên trầm trọng hơn. Đó là lý do vì sao sau bữa ăn sáng rất khó khống chế hàm lượng đường trong máu. 50. Thế nào gọi là đái đường? Thế nào gọi là ngưỡng đường thận? Ở người bình thường thì hàm lượng đường glucose thải ra hàng ngày vào khoảng 32 đến 93 mg. Nếu làm thí nghiệm xác định hàm lượng thì không đủ gây phản ứng. Nếu như lượng đường glucose thải ra qua nước tiểu vượt quá 150 mg, tự phản ứng sẽ cho biểu hiện dương tính, thì được gọi là đái đường. 51. Đái đường dạng thận là gì? Khi chẩn đoán cần chú ý những điểm nào? Đái đường dạng thận là khái niệm dùng để chỉ ở một số người bệnh do khả năng hấp thụ lại của ống thận nhỏ bị giảm sút, làm cho ngưỡng đường hạ thấp. Cảm thấy hàm lượng đường trong máu bình thường nhưng thực chất lại bị đái đường. Cho dù khi người bệnh đói hay no, bất kỳ lần lấy mẫu thử nào đều cho thấy trong nước tiểu chứa đường. Nếu làm thí nghiệm đo nồng độ đường huyết khi bụng đói hoặc thí nghiệm ngưỡng đường glucose thì vẫn thấy bình thường. Định lượng đường trong nước tiểu nhiều hay ít có liên quan đến hàm lượng đường trong máu cao hay thấp. Đái đường không bị ảnh hưởng bởi ăn uống và insulin, cũng không thấy khác thường về mặt chuyển hóa mỡ. Ví dụ, có bệnh nhân nữ trạc tuổi 50 đã bị viêm thận mãn tính 15 năm, kiểm tra đường huyết thấy bình thường, còn đường trong nước tiểu thường là 2 cộng. Làm thí nghiệm ngưỡng đường glucose và chức năng insulin đều không thấy có gì khác lạ. Trường hợp đái đường này khiến ta suy nghĩ đến yếu tố thận. Khi chẩn đoán đái đường mang tính thận thì cần chú ý. Một số chị em nữ trong quá trình mang thai có thể bị đái đường do ngưỡng đường thận bị hạ thấp trong một khoảng thời gian tạm thời. Nhưng sau khi đẻ 3 tháng mà vẫn có triệu chứng đái đường thì đa phần là mang tính chất thận. Tuy nhiên, cần phải phân biệt với tiểu đường vốn có, nghĩa là sau khi đẻ phải tiến hành theo dõi thêm. Nếu bị bệnh thận, viêm thận thì do khả năng tái hấp thụ của ống thận nhỏ bị giảm sút nên dẫn đến đái đường. Hiện tượng này khác với bệnh tiểu đường. Đái đường mang yếu tố thận có thể là vô hại. Người mắc triệu chứng này không cần phải lo nghĩ. Tuy nhiên cũng cần đề phòng vì một nhân tố nào đó mà phát triển thành bệnh tiểu đường. Vì thế, cần tiến hành kiểm tra định kỳ. 52. Nếu mắc bệnh tiểu đường, phải chăng chỉ cần hóa nghiệm đường nước tiểu mà không cần hóa nghiệm đường máu? Ở một số bệnh nhân đái đường mang yếu tố thận và bệnh nhân tiểu đường cao tuổi do ngưỡng đường thận tăng cao, đôi khi hàm lượng đường trong máu từ 10,08 mmol trên lít, tức 180 mg% chưa xuất hiện đái đường. Do vậy, đối với người bị bệnh tiểu đường, nếu chỉ hóa nghiệm đường nước tiểu mà không hóa nghiệm đường máu là không đúng. Trong vài trường hợp đặc biệt thì đái đường không thực sự phản ánh tình trạng bệnh tiểu đường. Vì thế, đối với bệnh nhân tiểu đường thì phải coi hóa nghiệm đường máu là chủ yếu, không thể chỉ kiểm tra đường trong nước tiểu. 53. Có phải khi hàm lượng đường trong nước tiểu là dương tính, chứng tỏ của ngọt,
do ruột non hấp thụ đường quá nhanh, gây ra hiện tượng tuyến tụy phải chịu phụ tải quá lớn nên tạm thời xuất hiện đái đường. 4. Một số dạng đái đường khác. Do ăn quá nhiều gatoshi, manushi, wood sugar, milk sugar hoặc một số beta-glucose hoặc trao đổi chất trong cơ thể thất thường thì đều có thể sinh ra đái đường tương ứng. 5. Đái đường giả tạo. Khi trong nước tiểu chứa nhiều uric acid, vitamin C, glucuronic acid thì có thể xảy ra phản ứng dương tính giả tạo đái đường. 54. Vì sao ở người bị tiểu đường thường đường trong máu tăng cao, còn đường trong nước tiểu lại là âm tính? Việc xuất hiện đái đường không thể đơn thuần giải thích bằng ngưỡng đường thận. Quan điểm hiện nay cho rằng chủ yếu do 3 mặt nguyên nhân chủ yếu. Một là hiệu suất lọc của tiểu cầu thận, 2 là nồng độ đường gluco trong huyết tương động mạch, 3 là khả năng tái hấp thụ của ống thận nhỏ. Nếu như hiệu suất lọc của tiểu cầu thận và nồng độ đường gluco trong huyết tương động mạch đều cao, còn công năng tái hấp thụ của ống thận nhỏ lại thấp thì sẽ sinh ra đái đường. Nếu chỉ có nồng độ đường gluco trong huyết tương động mạch cao mà thôi, còn hiệu suất lọc của tiểu cầu thận nhỏ hơn khả năng tái hấp thụ của ống thận nhỏ thì sẽ không sinh ra đái đường. Ví dụ, người cao tuổi bình thường do hiệu suất lọc của tiểu cầu thận quá thấp, giới hạn đường gluco thận có thể tăng cao. Vì vậy, một số bệnh nhân tiểu đường cao tuổi mức độ nhẹ, khi hàm lượng đường trong máu vượt quá 13 mmol trên lít, tức 250 mg/trăm, thì hàm lượng đường trong nước tiểu biểu hiện âm tính. 55. Bệnh nhân tiểu đường thải ra lượng nước tiểu nhiều hay ít có quan hệ gì đến mức độ bệnh tật? Do hàm lượng đường trong máu tăng nên người bị tiểu đường sẽ ra lợi tiểu dạng thẩm thấu, bệnh tình ngày càng nặng thêm, lượng đường trong máu ngày càng tăng thì lượng nước tiểu thải ra càng nhiều. Sau khi chữa trị thì hàm lượng đường trong máu giảm xuống, lượng thải nước tiểu cũng giảm theo. Do vậy, lượng nước tiểu của bệnh nhân tiểu đường nhiều hay ít có mối quan hệ rõ ràng theo tỷ lệ thuận với mức độ bệnh tật. 56. Bệnh nhân tự mình hóa nghiệm đường trong nước tiểu như thế nào? Để thường xuyên nắm vững diễn biến của bệnh tật, thì bản thân bệnh nhân hay người thân nên học cách hóa nghiệm đường trong nước tiểu, làm cho họ càng thêm vững tin hơn trong việc điều chỉnh ăn uống và liều lượng thuốc. Người bệnh tiểu đường nên tự mình hóa nghiệm hàm lượng đường trong nước tiểu một cách có quy luật, có ghi chép đăng ký. Sau một thời gian thực hiện sẽ có thể căn cứ vào tài liệu này để xác định cách sống và làm việc cho thích hợp với tình hình bệnh tật, nắm được diễn biến và xu hướng bệnh tình để điều chỉnh ăn uống và liều lượng thuốc, nhằm làm cho bệnh tình được khống chế trong phạm vi ổn định. Cách hóa nghiệm đường trong nước tiểu do người bệnh tự tiến hành ra sao? Đầu tiên, ta phải chuẩn bị một số dụng cụ đơn giản gồm có một chiếc đèn cồn, một ống hút thủy tinh, một số ống nghiệm thủy tinh, một chiếc cặp ống nghiệm. Những dụng cụ này ở các bệnh viện và các cửa hàng thiết bị y tế đều có bán. Ngoài ra, cần mua thêm thuốc thử băng tin. Sau khi chuẩn bị đủ dụng cụ và thuốc, còn phải hiểu được nguyên lý hóa nghiệm, tức là trong thuốc thử băng tin màu lam có chứa kentonic sulfate. Ghi chú: thuốc thử băng tin lấy tên của nhà bác học Friedrich Karl Banting, sinh năm 1891, mất năm 1941, người Canada, được giải thưởng Nobel nhờ phát minh ra insulin và góp phần to lớn trong cách chữa trị tiểu đường bằng insulin. Trong điều kiện tăng nhiệt thì nó có thể gây ra phản ứng hoàn nguyên với đường gluco trong nước tiểu để sinh ra ketonuria sulfate có dạng kết tủa màu da cam. Dung dịch thuốc thử màu lam đã chuyển sang màu xanh rồi cuối cùng thành màu nâu. Các thao tác cụ thể như sau: dùng ống hút hút lấy 20 giọt dung dịch thử băng tin, cho nhỏ vào ống nghiệm, sau đó nhỏ vào đó 2 giọt nước tiểu, rồi dùng cặp vào ống nghiệm hơi lên ngọn đèn cồn từ 1 đến 2 phút. Chờ khi nguội thì quan sát màu dung dịch trong ống nghiệm. Do hàm lượng đường trong nước tiểu không như nhau nên màu của dung dịch trong ống nghiệm cũng thể hiện mức độ đậm nhạt khác nhau. Mức độ kết tủa cũng khác nhau, dựa vào màu sắc và tình trạng kết tủa để xác định hàm lượng đường trong nước tiểu thuộc dạng dương tính hay âm tính. Nếu là dương tính thì chia ra các mức 1 cộng, 2 cộng, 3 cộng và 4 cộng. Nếu thấy dung dịch trong ống nghiệm không đổi màu, cũng không kết tủa, chứng tỏ hàm lượng đường trong nước tiểu thuộc dạng âm tính. 1 trừ, nếu như dung dịch trong ống nghiệm chuyển từ màu lam sang màu xanh, sau khi để nguội có một ít kết tủa thì đánh giá hàm lượng đường ở mức 1 cộng. Nếu màu dung dịch chuyển thành vàng chanh, để nguội có một ít kết tủa thì đánh giá hàm lượng đường ở mức 2 cộng. Nếu dung dịch chuyển sang màu da cam và để nguội có khá nhiều kết tủa thì đánh giá hàm lượng đường ở mức 3 cộng. Nếu dung dịch chuyển thành màu gạch và kết tủa rất nhiều thì đánh giá hàm lượng đường ở mức 4 cộng. 57. Sử dụng giấy thử đường trong nước tiểu như thế nào? Do giấy thử đường trong nước tiểu có các ưu điểm như nhanh, tiện, giá rẻ nên hiện nay được đông đảo bệnh nhân tiểu đường sử dụng. Thông qua kiểm tra hàm lượng đường trong nước tiểu, tự người bệnh sẽ nắm được diễn biến của bệnh tật,
rất có lợi về mặt kiểm soát khống chế. Cách sử dụng chính xác giấy thử. Trước hết, nhúng giấy thử vào trong nước tiểu, ngâm trong vòng 1 giây thì lấy ra, rồi quan sát màu sắc của nó trong vòng 1 phút. Đem đối chiếu với bản mẫu thì có thể tìm được kết quả đánh giá. Kết quả hóa nghiệm cho thấy, tùy theo nồng độ đường trong nước tiểu cao hay thấp, sự biến đổi màu sắc của giấy thử sẽ đậm nhạt khác nhau. Đem đối chiếu vào bảng màu mẫu thì ta tìm được kết luận tương đối chính xác. Kết quả được chia ra 2 phần là âm tính và dương tính. Nếu giấy thử có màu xanh nước biển, chứng tỏ rằng trong nước tiểu không có đường. Kết luận là âm tính, ký hiệu là 1-. Nếu giấy thử có màu xanh là 1+, nghĩa là hàm lượng đường từ 0,3 đến 0,5 gram%. Giấy thử ngã màu vàng chanh là 2+, nghĩa là hàm lượng đường từ 0,5 đến 1 gram%. Giấy thử ngã màu da cam là 3+, nghĩa là hàm lượng đường từ 1 đến 2 gram%. Giấy thử chuyển sang màu gạch là 4+, nghĩa là hàm lượng đường từ 2 gram% trở lên. Khi sử dụng giấy thử, nên lấy đủ lượng giấy cho một lần thử hết ra ngoài rồi đậy thật kín nắp lọ. Sau đó bảo quản lọ ở nơi râm mát khô thoáng. Cần nói thêm, có một nhân tố ảnh hưởng tới kết quả thử nghiệm, phải chú ý khi tiến hành đó là: 1. Nếu nhiệt độ ngoài trời cao hoặc nhiệt độ nước tiểu cao, thì phản ứng sẽ tăng độ nhạy, kết quả có thể sẽ cao hơn. 2. Khi nồng độ nước tiểu quá lớn, thì tỷ trọng cũng tăng, độ nhạy phản ứng sẽ giảm, kết quả có thể sẽ thấp hơn. 3. Nếu uống thật nhiều vitamin C thì có thể tạo thành hàm lượng đường dương tính giả tạo. 4. Nếu xuất hiện Kenton body thì độ nhạy phản ứng cũng giảm, hàm lượng đường thấp hơn. 58. Sử dụng giấy thử Kenton body như thế nào? Nếu việc khống chế bệnh tiểu đường không tốt, để xảy ra trường hợp phát chứng bệnh kèm theo như cảm nhiễm, lở loét, thì thường xuất hiện nhiễm độc toanseton. Nếu nghiêm trọng có thể bị hôn mê. Do vậy, bản thân người bệnh hoặc người nhà cần nắm được các hóa nghiệm Kenton body đơn giản, đề phòng khi cần thiết thì vận dụng. Hiện nay có 2 phương pháp hóa nghiệm aceton body trong nước tiểu đơn giản là: một là dùng giấy thử Kenton body, 2 là sử dụng bột thử Kenton body. Cách thử bằng giấy thử Kenton body cụ thể như sau: ngâm giấy thử Kenton body vào trong nước tiểu khoảng 1 giây rút ra, sau đó 2 phút thì quan sát xem màu sắc thay đổi ra sao, rồi đem đối chiếu với bảng mẫu màu để xác định kết quả. Cách phán đoán kết quả là giấy có màu vàng nhạt, chứng tỏ trong nước tiểu không có Kenton body. Giấy có màu vàng sẫm, hàm lượng Kenton body ở mức 1+, tức là từ 0 đến 15 mg%. Nếu giấy có màu tím nhạt, hàm lượng Kenton body ở mức 2+, tức là 15 đến 40 mg%. Giấy có màu tím, hàm lượng Kenton body ở mức 3+, tức là từ 40 đến 80 mg%. Giấy có màu tím than, hàm lượng Kenton body ở mức 4+, tức là từ 80 đến 100 mg% hoặc cao hơn. Khi thử, hãy lấy đủ giấy cho một lần thử rồi đậy thật kín nắp bình để nơi râm khô thoáng. 59. Sử dụng bột Kenton body để kiểm nghiệm Kenton body trong nước tiểu như thế nào? Người bệnh tiểu đường có thể vào bệnh viện mua một ít bột thử để dùng dần. Bột thử Kenton body được cấu thành 1 gram sodium dihydrophygic 20 gram carbonate natri không ngậm nước, 10 gram ammonia sulfate, là một hợp chất 3 thành phần có dạng bột. Nguyên lý sử dụng bột thử aceton body là dựa vào phản ứng xảy ra khi bột thử tiếp xúc với Kenton body sẽ tạo thành một hợp chất màu mận chính. Thông qua quan sát sự thay đổi của màu sắc để xác định xem trong nước tiểu có chứa Kenton body hay không. Phương pháp cụ thể như sau: lấy một thìa nhỏ bột thử, cho vào trong một cốc thủy tinh màu trắng, rồi nhỏ vào đó 3 đến 4 giọt nước tiểu mới, làm cho bột bị ướt. Sau 1 đến 2 phút, quan sát sự thay đổi màu sắc, phán đoán kết quả. Nếu như bột không hề đổi màu thì kết quả là âm tính. Nếu bột ngả màu tím nhạt, kết quả là dương tính yếu. Nếu bột nhanh chóng biến thành màu tím thẫm, chứng tỏ là dương tính mạnh. Xin chào mừng quý khán giả. Tu sĩ Thích Thiên Phúc vốn là người ham học hỏi và đam mê sách. Thế nên bản thân ông muốn chắt lọc lại những gì tinh hoa nhất của nhân loại để lại cho hậu thế.
Ông tâm nguyện dành trọn khoảng thời gian ngắn ngủi còn lại của cuộc đời mình để xây dựng, sưu tầm và hoàn thiện kho sách nói ngày càng đa dạng phong phú để phục vụ đông đảo những người có chung niềm đam mê. Tuy gặp vấn đề về sức khỏe, nhưng với ông, cuộc đời không nhất thiết phải đến được bao nhiêu năm, mà là mình đã cống hiến được gì cho cộng đồng, cho dân tộc. Trong quá trình xây dựng, chắc chắn kho sách nói còn gặp nhiều sai sót. Mong các bạn thính giả bỏ qua và đóng góp ý kiến để ngày càng hoàn thiện hơn. Hiện tại, thư sĩ Thích Thiên Phúc chân thành cảm ơn các nhà tài trợ, các bạn thính giả đã chung tay góp sức cùng xây dựng hơn 200 đầu sách nói. Tuy nhiên, quá trình thực hiện vẫn còn gặp nhiều khó khăn, như chưa có nhiều nguồn sách, một số giọng đọc thời gian đầu còn chưa tốt. Thế nhưng, chúng tôi cũng mạn phép xin đóng góp công sức nhỏ bé này cho cộng đồng để hỗ trợ cho những thành viên yêu thích sách nhưng chưa có đủ điều kiện tiếp cận. Chúng tôi mong đây là một phương thức mới để các bạn tiếp nhận nguồn tri thức phong phú trong thời gian nhàn rỗi hay thư giãn sau một ngày làm việc vất vả. Chúng tôi mong kho sách nói như là một người bạn tri thức thân thiết của các bạn thính giả trong cuộc sống tấp nập này. Nếu có điều kiện, kính mong các cá nhân, tổ chức, các tấm lòng hảo tâm hỗ trợ chúng tôi một phần trong việc xây dựng website. Rất mong muốn nhận được sự chia sẻ của các tác giả, dịch giả, nhà xuất bản về tác quyền với những đầu sách phong phú. Chúng tôi thực hiện website này là phi thương mại, thế nên rất mong các bạn thành viên khi có điều kiện sẽ mua sách gốc, ủng hộ cho nhà xuất bản và tác giả. Xin trân trọng cảm ơn. Mọi thông tin ủng hộ cho kho sách nói vui lòng liên hệ. 60. Lưu giữ mẫu nước tiểu định lượng 24 giờ như thế nào? Định lượng đường nước tiểu trong 24 giờ có giá trị tham khảo hết sức quan trọng về mặt theo dõi diễn biến của bệnh tình. Làm sao có thể giữ được nước tiểu trong 24 giờ thì sẽ trực tiếp ảnh hưởng đến tính khoa học và ý nghĩa lâm sàng khi kiểm tra. Kho sách nói sẽ giới thiệu đến các bạn ngay sau đây phương pháp đúng đắn và cụ thể lưu giữ mẫu nước tiểu. Mời các bạn cùng theo dõi. 1. Thời gian bắt đầu từ 7 giờ sáng hôm nay đến 7 giờ sáng hôm sau cộng là 24 giờ. 2. Nước tiểu lúc 7 giờ của ngày hôm đầu không lấy, vì nước tiểu đó được sản xuất ra trước 7 giờ sáng. 3. Giữ lại toàn bộ nước tiểu thải ra sau 7 giờ sáng hôm trước đến 7 giờ sáng hôm sau, chứa vào trong một chiếc bình thật sạch. 4. Lần đãi cuối cùng vào lúc 7 giờ sáng ngày hôm sau được giữ lại hết. 5. Đong đo toàn bộ nước giải thải ra trong 24 giờ đó, tính tổng lượng là bao nhiêu ml, ghi số liệu vào phiếu hóa nghiệm. 6. Sau khi trộn đều toàn bộ nước giải thì lấy ra 100 ml, đưa đến bệnh viện để hóa nghiệm. 7. Nước giải 24 giờ cần được cất giữ nơi râm mát, phòng tránh vi khuẩn xâm nhập sinh sôi, tránh ảnh hưởng tới kết quả hóa nghiệm. 8. Nếu thời tiết nóng bức thì phải pha thuốc chống ôi thối vào trong nước giải, để tránh đường trong nước tiểu bị phân hủy, lên men và vi khuẩn xâm nhập sinh sôi, gây sai lệch kết quả kiểm nghiệm. 9. Bảo quản bằng cách cho vào tủ lạnh là lý tưởng nhất. 61. Thế nào gọi là 4 giai đoạn đường niệu? Để tiện cho việc theo dõi sự dao động thay đổi của hàm lượng đường trong nước tiểu sau từng bữa ăn, rồi căn cứ vào sự thay đổi đó để điều tiết ăn uống và dùng thuốc, thì có thể chia mỗi ngày 24 giờ với 3 bữa ăn thành 4 giai đoạn để lấy mẫu nước tiểu hóa nghiệm đường niệu. Nước tiểu giai đoạn 1, sau bữa ăn sáng đến trước bữa ăn trưa, tức từ 7 giờ 30 đến 11 giờ 30. Nước tiểu giai đoạn 2, sau bữa ăn trưa đến trước bữa ăn tối, tức từ 11 giờ 30 đến 17 giờ 30. Nước tiểu giai đoạn 3, sau bữa ăn tối đến trước khi đi ngủ, tức 17 giờ 30 đến 22 giờ 30. 4. Nước tiểu giai đoạn 4, từ khi đi ngủ đến trước bữa ăn sáng hôm sau, tức từ 22 giờ 30 đến 7 giờ 30 hôm sau. Nước tiểu trong 4 giai đoạn này được giữ riêng trong 4 lọ, ghi lại lượng nước tiểu trong từng giai đoạn và đem hóa nghiệm nước tiểu từng giai đoạn xem hàm lượng đường ra sao và đăng ký lại. 62. Thế nào gọi là 4 lần đường niệu? Thế nào gọi là số lần đi tiểu trong 4 giai đoạn? 4 lần đường niệu là kết quả hóa nghiệm đường trong nước tiểu vào 4 thời điểm nửa giờ sau 3 bữa ăn và nửa giờ sau khi đi ngủ. Ghi lại kết quả hóa nghiệm này, số lần đi tiểu trong 4 giai đoạn, đăng ký lại số lần đi tiểu trong từng giai đoạn.
Nói chung thì số lần đi tiểu sẽ tỷ lệ thuận với lượng nước tiểu, nghĩa là số lần đi tiểu càng nhiều thì lượng nước tiểu càng lớn. Thông qua số lần đi tiểu có thể gián tiếp theo dõi được lượng nước tiểu. Căn cứ vào hàm lượng đường nước tiểu trong 4 giai đoạn và số lần đi tiểu trong 4 giai đoạn để theo dõi diễn biến của bệnh tình, điều chỉnh chế độ ăn uống và liều lượng thuốc. Nếu thấy hàm lượng đường trong 4 giai đoạn đều cao, số lần đi giải trong 4 giai đoạn nhiều thì chứng tỏ rằng liều lượng thuốc uống trước 3 bữa ăn vẫn chưa đủ. Có thể điều chỉnh thêm một cách thỏa đáng. 63. Thế nào gọi là thử nghiệm ngưỡng đường gluco? Thí nghiệm ngưỡng đường gluco có tên là ORTT, tức là cho người bệnh cần thí nghiệm uống một lượng nhất định đường gluco để kiểm tra tình trạng chức năng gluco của người bệnh. Cách làm cụ thể như sau. 1. Lấy máu một lần khi bụng đói, hóa nghiệm đường huyết và lấy mẫu nước tiểu hóa nghiệm đường niệu. 2. Sau khi lấy mẫu máu khi bụng đói, lập tức cho người bệnh uống 75g đường gluco hoặc ăn một chiếc bánh bao 100g, sau đó bắt đầu tính giờ. 3. Sau khi uống nửa giờ, 1 giờ, 2 giờ, 3 giờ, lần lượt lấy mẫu máu để hóa nghiệm đường huyết. Cũng trong thời gian tương tự, lấy mẫu nước tiểu hóa nghiệm đường niệu. Cách phân tích kết quả hóa nghiệm trên đây là: nếu ở người bình thường, lấy mẫu máu khi bụng đói, kết quả hóa nghiệm đường huyết sẽ không vượt quá 6,2 mmol trên lít, tức 100mg%. Nếu như kết quả vượt qua chỉ số này là không bình thường. Sau khi uống đường gluco từ 0,5 đến 1 giờ, nồng độ đường trong máu sẽ đạt tới đỉnh cao, nhưng thông thường không vượt quá 7,84 đến 8,96 mmol trên lít, tức 140 đến 160 mg%, cao nhất không vượt quá 112 mmol trên lít, tức 200 mg%, coi là hàm lượng đường huyết biểu hiện âm tính. Nếu mắc bệnh tiểu đường thì đỉnh cao sẽ vượt quá chỉ số nói trên, đồng thời trong nước tiểu cũng có đường. Sau 2 đến 3 giờ, hàm lượng đường huyết nhanh chóng trở về mức bình thường, nhưng nếu mắc bệnh tiểu đường thì sau 3 giờ, hàm lượng đường huyết vẫn không trở lại mức bình thường. Thí nghiệm ngưỡng đường gluco có ý nghĩa thiết thực trong chẩn đoán bệnh tiểu đường, vừa đơn giản dễ làm, nhưng đối với trường hợp đường huyết khi bụng đói vẫn cao hơn mức bình thường một cách rõ ràng, cộng thêm biểu hiện dương tính về đường niệu, thì không cần phải thí nghiệm ngưỡng đường gluco nữa, mà có thể đưa ra kết luận ngay. 64. Những bệnh nhân nào thích hợp làm thử nghiệm ngưỡng đường gluco bằng cách uống? Người bình thường cho dù uống một lần khá nhiều đường gluco thì đường huyết cũng không thể vượt quá mức 8,96 mmol trên lít, tức 160 mg%. Sau 2 giờ sẽ trở lại trạng thái bình thường. Như vậy, trong lâm sàng, nếu nghi ngờ mắc bệnh tiểu đường thì làm thí nghiệm uống đường gluco đo đường huyết khi bụng đói sẽ xác định một cách dễ dàng. Nhưng đối với bệnh nhân đã xác định mắc bệnh tiểu đường thì cấm không được làm hai loại thí nghiệm này. Nếu người bệnh xuất hiện triệu chứng nôn nao, nôn mửa và đi lỏng, không nên uống đường gluco để thí nghiệm, thì có thể thay bằng thí nghiệm ngưỡng đường gluco bằng cách tiêm tĩnh mạch. 65. Làm thế nào để chẩn đoán ngưỡng đường gluco không bình thường? Người như vậy coi là mắc bệnh tiểu đường chưa? Nếu khi đói bụng mà hàm lượng đường huyết nhỏ hơn 7,84 mmol trên lít, tức 140 mg%, sau đó 2 giờ hàm lượng đường nằm trong phạm vi 7,84 đến 11,2 mmol trên lít, tức 140 đến 200 mg%, thì được coi là ngưỡng đường gluco không bình thường. Tuy nhiên, ngưỡng đường gluco không bình thường không đồng nghĩa với mắc bệnh tiểu đường. Kết quả nghiên cứu của các nhà khoa học Anh cho biết, trung bình hàng năm chỉ có 1% đến 5% số người trong nhóm ngưỡng đường gluco khác thường mắc bệnh tiểu đường thôi. Khi tiến hành theo dõi bám sát đối với những người khác thường về ngưỡng đường gluco, cho thấy kết quả chỉ có rất ít người thực sự chuyển biến thành bệnh tiểu đường, còn đại bộ phận vẫn khỏe mạnh như thường. Tuy rằng không phải tất cả những người khác thường ngưỡng đường gluco đều mắc bệnh tiểu đường, nhưng rõ ràng là nếu so với người bình thường thì tỷ lệ người mắc bệnh tiểu đường và các biến chứng của bệnh tiểu đường như mạch máu lớn, xơ vữa động mạch trong nhóm người này vẫn cao hơn nhiều. Hơn nữa, những người ngưỡng đường gluco không bình thường cũng hay mắc các bệnh như cao huyết áp, cao cholesterol, béo phì là những nguyên nhân đe dọa tim mạch vành hết sức nguy hiểm. Tóm lại nói rằng ngưỡng đường gluco khác thường không đồng nghĩa với mắc bệnh tiểu đường, nhưng đây là một nhân tố tiềm ẩn thường xuyên đe dọa sức khỏe của con người, cần được thường xuyên theo dõi cẩn thận. 66. Khi tiến hành uống để thử nghiệm ngưỡng đường gluco thì cần chú ý những điểm gì? Chỉ số đường huyết chịu ảnh hưởng bởi khá nhiều yếu tố, do vậy khi thử nghiệm ngưỡng đường gluco bằng cách uống đường gluco thì cần phải chú ý mấy điểm sau đây. Kho sách nói sẽ giới thiệu đến các bạn ngay sau đây những điểm cần chú ý. 1. Trước khi thử nghiệm tránh hoạt động mạnh, ít nhất trong vòng 8 giờ không được ăn gì. 2. Nếu người bệnh bị cảm cúm hoặc sốt, thì phải chờ 2 hôm sau khi lành mới được làm thử nghiệm.
vì hầu như tất cả các bệnh cấp tính đều làm cho ngưỡng đường gluco bị giảm sút, như vậy sẽ ảnh hưởng tới kết quả kiểm tra. 3. Trước khi thử nghiệm 3 ngày, nên cho ngừng các loại thuốc có tác dụng ảnh hưởng đến thử nghiệm này. Ví dụ, thuốc uống hạ đường huyết, thuốc uống tránh thai, thuốc uống lợi tiểu dạng thiazinin, nicotinic acid. 4. Thời gian thử nghiệm thông thường bắt đầu từ 7 giờ sáng, trước đó đi nằm nghỉ nửa giờ, lấy mẫu máu khi bụng đói. Sau đó, trong vòng 5 phút, cho uống hết dung dịch đường gluco gồm 75 g đường gluco hòa tan trong 250 đến 300 ml nước, rồi tiến hành lấy mẫu máu tại các thời điểm 0,5 giờ, 1 giờ, 2 giờ, 3 giờ sau khi uống gluco, đồng thời cũng lấy mẫu nước tiểu theo các thời điểm đó để đưa đi hóa nghiệm. 67. Thử nghiệm giải phóng insulin có ý nghĩa gì trong lâm sàng? Insulin là một loại hormone do tế bào tuyến tụy tiết ra, nó tham gia quá trình trao đổi chất trong cơ thể, có tác dụng hạ thấp hàm lượng đường huyết. Bệnh tiểu đường do nguyên nhân insulin thiếu tương đối hoặc thiếu tuyệt đối gây ra. Nói cách khác, nếu chức năng của tế bào tuyến tụy bị suy giảm trở thành nguyên nhân gây bệnh chủ yếu. Do vậy, thông qua thí nghiệm giải phóng insulin, chúng ta có thể tìm hiểu được bệnh tình tiểu đường và trạng thái chức năng của tế bào tuyến tụy, đồng thời xác định bệnh tiểu đường thuộc dạng nào. Ở người bình thường, sau khi ăn thì hàm lượng đường trong máu sẽ tăng, lượng insulin tiết ra cũng tăng theo để phát huy tác dụng chế ngự của nó, nghĩa là duy trì hàm lượng đường trong nhóm máu thường xuyên dao động trong phạm vi cho phép. Nhưng ở người mắc bệnh tiểu đường tiếp 1, do công năng tuyến tụy bị suy giảm, lượng insulin tiết ra không đủ, nó không theo nổi mức tăng đường huyết để khống chế, nghĩa là insulin thiếu hụt nghiêm trọng. Đối với dạng bệnh tiểu đường này thì phải tiêm insulin để chữa trị. Còn người bị bệnh tiểu đường tiếp 2, hàm lượng insulin của họ không bị thấp, nhưng cao trào tiết insulin lại đến muộn, chứng tỏ rằng công năng tuyến tụy của người bệnh không bị suy yếu, nhưng do sự tồn tại của kháng thể insulin cản trở sự phát huy tác dụng bình thường của insulin. Với loại bệnh tiểu đường này thì chữa trị bằng cách điều tiết chế độ ăn uống, hoạt động thể dục thể thao để khống chế bệnh tật. Khi cần, cũng có thể uống thuốc để tăng thêm hiệu quả chữa trị. 68. Trường hợp nào hay xảy ra đường trong nước tiểu là dương tính, còn đường trong máu lại bình thường? 1. 15% đến 25% phụ nữ mang thai khỏe mạnh, sau khi mang thai mấy tháng hay bị đái đường mang tính thận. Sau khi đẻ sẽ trở lại bình thường. Đái đường mang tính thận không hề bị ảnh hưởng bởi thức ăn và insulin, mà chịu ảnh hưởng bởi hiệu suất lọc của tiểu cầu thận. Do vậy, nếu thử nghiệm sẽ thấy đường trong nước tiểu biểu hiện dương tính, nhưng hàm lượng đường huyết khi bụng đói và thử nghiệm ngưỡng đường đều cho kết quả bình thường. 2. Ở một số ít người bình thường, nếu hấp thụ một lượng lớn carbon hydrate hoặc đường gluco, đường mía, tinh bột, thì sau đó tạm thời xuất hiện tăng hàm lượng đường niệu, nhưng đường huyết vẫn bình thường. 3. Nếu ăn một lúc nhiều food sugar hoặc galactose cũng có thể gây ra đường niệu dương tính, còn đường huyết vẫn bình thường. 4. Cần nhắc nhở người bệnh chú ý, có một loại thuốc có thể gây ra dương tính giả về đường niệu, ví dụ salicylate, lorahydrat, morphine, streptomycin, phenacetin. 5. Người mắc bệnh tiểu đường lâu năm do xơ cứng động mạch nên khi đường huyết bình thường thường thấy đường niệu biểu hiện dương tính. 69. Thế nào gọi là C-peptide? Vì sao bệnh nhân tiểu đường lại phải đo C-peptide? Trong quá trình nghiên cứu về công năng tuyến tụy, phát hiện thấy rằng khi tế bào tuyến tụy tiết insulin, thì đầu tiên tổng hợp ra dạng vật thể tiền insulin, gọi là proinsulin. Dưới tác dụng của enzyme, insulin sẽ bị phân tích thành một phân tử peptide kết nối giống như thế, được gọi tắt là C-peptide. C-peptide không gây tác dụng sinh lý giống như insulin, nhưng tế bào tuyến tụy tiết ra insulin và C-peptide trong mối quan hệ đồng phân tử. Nói cách khác, số lượng phân tử hai loại được tiết ra bằng nhau. Do vậy, đối với người bệnh tiểu đường, chỉ cần đo kiểm lượng C-peptide cũng coi như phản ánh công năng của tế bào tuyến tụy. Trong khi C-peptide lại không bị gây nhiễm bởi kháng thể insulin. Vì thế, đối với người bệnh được điều trị bằng insulin thì có thể thông qua đo kiểm C-peptide để phán đoán tình trạng bệnh tật và hiệu quả dùng thuốc. Đo kiểm C-peptide có những giá trị lâm sàng sau đây. 1. Nhận biết được các loại nguyên nhân gây ra hàm lượng đường huyết thấp nếu như chỉ số C-peptide vượt quá mức bình thường, chứng tỏ rằng lượng insulin tiết ra quá nhiều. Nếu như chỉ số C-peptide thấp dưới mức bình thường, chứng tỏ do nhiều nguyên nhân khác. Thông qua việc xác định chỉ tiêu C-peptide, tỏ ra rất có giá trị lâm sàng về mặt chẩn đoán u bú tế bào tuyến tụy. 2. Định kỳ đo kiểm nồng độ C-peptide có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với việc tìm hiểu chức năng tụy, mức độ bệnh tình và hiệu quả chữa trị lâm sàng. 3. Xác định nồng độ C-peptide sẽ hỗ trợ về phương diện nhận biết loại hình lâm sàng của bệnh tiểu đường. 4. Theo dõi chương 3, kiểm nghiệm lâm sàng đối với bệnh tiểu đường.